Hello, xin chào các bạn. Mình đã quay trở lại với các bạn trong video mới. Cũng khá là lâu rồi chúng ta mới lại gặp lại nhau. Cái thời gian vừa rồi thì cũng khá là đen đủi với mình, bởi vì là mình vừa bị mất Facebook này, mất fanpage này, mất cả group nghiện makeup nữa. Nhưng mà cũng thật là may, chỉ sau một tuần, đúng 7 ngày mình đã có thể lấy lại được toàn bộ cả trang cá nhân, fanpage và cả group nữa. Nên có tâm trạng để có thể quay clip chia sẻ makeup với các bạn hơn. Hôm nay mình sẽ hack to face thành một cái phong cách makeup cực kỳ sexy và quyến rũ. Nhưng mà trước khi bước vào các bước hướng dẫn thì chúng ta hãy cùng nhìn xem cái thành quả của cái makeup look hôm nay như nào nhé. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu ngay thôi. Việc đầu tiên sẽ phải là gì nhỉ? Sẽ phải là buộc tóc thật là gọn gàng đã. Ngày hôm nay mình không buộc và mình sẽ sử dụng cái băng đôn này rất là đáng yêu. Bước đầu tiên để có thể hack từ một gương mặt là như thế này thành một gương mặt là như thế này thì chúng ta sẽ phải cần đến đôi kính áp tròng. Cái việc là thay đổi cái tròng mắt thành một màu sáng hơn để tạo sự sexy, quyến rũ và sâu hơn. Sau khi đã hoàn thành xong các bước dẫn ra thì mình sẽ bắt đầu vào bước kem lót. Đây là một sản phẩm mình hay sử dụng gần đây của Bobbi Brown. Đặc trưng của hãng này có một cái mùi nó rất là cảm giác thiên nhiên, nó rất là giống những cái sản phẩm trị liệu ấy, mình cảm giác như vậy. Mùi khá là dễ chịu. Nó giống như những cái sản phẩm mà mình hay đi spa ấy. Sản phẩm nền này là của Studio Makeup. Đây là một sản phẩm chuyên nghiệp tại Mỹ. Mình đã từng làm một clip về cái kem nền này rồi. Các bạn đã nhìn thấy là đợt vừa rồi ấy, mình đi nặn mụn nên là cũng phải nghỉ một thời gian khá là dài mình có thể dám make up lại. Cái lớp nền này mặc dù là kiềm dầu khá tốt nhưng mà lại không khô nhanh, nên là mình vẫn có thể tàn được cả mặt như thế này, sau đó là blend như thể. Nhưng những cái loại nền nào mà có độ kiềm dầu cao và hơi khô ấy thì các bạn tránh cái việc là đánh lên cả mặt như thế này nhé. Blend thật là nhanh tay. Độ che phủ của nó khá là cao đấy. Cái nền này có vẻ hơi trắng một chút xíu nhưng mà không sao, lát nữa mình sẽ tạo khối vào để nó sâu xuống, trầm xuống là vừa. Sau bước kem nền sẽ là bước che khuyết điểm. Các bạn sẽ nhận thấy là sau khi mình áp lại kem nền xong thì cái quầng thâm mắt của mình lại càng thâm hơn và càng rõ hơn. Đây là một trong những cái nhược điểm mà mình cảm giác rất là tự ti trên gương mặt của mình, nên là mình sẽ sử dụng cái che khuyết điểm dạng lỏng này để có thể xóa mất đi những cái phần thâm đó và khiến mình tự tin hơn. Mình chấm một vài điểm nhỏ thôi, sau đó mình blend ra. Sản phẩm này của Bobbi thì rất là đặc và có độ che phủ khá là cao, nên là mình chỉ cần chấm vài chấm nhỏ thôi là đã có thể xóa hết cả quầng thâm bọng trên bọng dưới mắt rồi. Chúng ta không nên sử dụng cái sản phẩm như này quá là dày. Nhưng mình thường hay nói các bạn là hãy tan những phần xung quanh ra trước. Tan phần xung quanh trước rồi này. Đấy, đừng tập trung tan ở cái viền mắt vội mà hãy tan phần xung quanh trước. Sau đó bắt đầu chúng ta sẽ tan dần vào trong sau. Khi mà lớp che khuyết điểm đã mỏng dần, nó giúp các bạn không bị đọng những cái nếp nhăn trên gương mặt. Vết thâm sẽ vẫn được che phủ triệt để, nhưng mà những cái nếp nhăn ở cái phần rìa mắt này sẽ không bị đọng lại quá nhiều. Một chút xíu ở phần hai bên cánh mũi này nữa, đây là những cái chỗ mà chúng ta rất hay bị đỏ. Xung quanh khóe miệng nữa này. Tất cả những vùng không đều màu, hãy đánh lên thật cẩn thận để làm sao tất cả những vùng trên da của chúng ta đều tiệp thành một màu hết và không có cái màu nào của cái màu da thật cả. Thì lớp nền sẽ đều màu và không bị loang lổ. Thật sự là sẽ rất là không đẹp khi mà chúng ta make up xong rồi mà cánh mũi vẫn còn đỏ và khóe miệng vẫn còn bị thâm. Những vết thâm còn lại ở gương mặt mình mà kem nền lần một chưa che hết thì mình sẽ sử dụng những cây cọ chặt hơn để tiếp tục sử dụng kem nền vào những chỗ đó, làm cho khuyết điểm được mờ đi hơn nữa. Mình không muốn sử dụng cho khuyết điểm, sở dĩ là vì mình không muốn là cái lớp nền của mình nó quá là dày. Đây là một sản phẩm nền mini của NARS và mình được tặng trong cái bộ kit 33 tông nền của cái dòng nền mới này. Đây là một tông màu khá là nâu và mình sẽ quyết định sử dụng sản phẩm này ngày hôm nay thay cho cái sản phẩm contour dạng kem. Tuy nhiên sẽ là tạo xung quanh gương mặt rồi để cho gương mặt nhỏ lại. Cái việc sử dụng kem nền màu sẫm thay cho khối tối sẽ giúp cho việc
tan cái khối tối này ra được dễ dàng hơn, bởi vì kem nền sẽ có độ lỏng hơn và tự nhiên hơn. Một chút xíu ở vùng mũi. Nhiều khi có rất nhiều bạn hay gặp khó khăn ở việc là khi mà chúng ta sử dụng những cái contour dạng kem ấy, rất là khó blend và hay bị lộ và trông rất là buồn cười. Những sản phẩm như này sẽ giúp chúng ta tránh khỏi việc đó. Mình nghĩ đây cũng là một cái phương pháp mà các bạn nên thử. Sau đó chúng ta sẽ bắt đầu tan ra, và hiện tại là mình đang sử dụng một cây cọ dẹt để cho việc tan này được dễ dàng hơn. Các bạn có thấy là vì cái chất nền nó khá là lỏng nên là cái việc tan rất là nhanh đúng không ạ? Rất là dễ. Ngoài ra chúng ta sẽ không quên có một cây cọ đánh nền lúc trước để chúng ta blend lại cho cái khối tối và kem nền được hòa vào nhau đẹp hơn. Với những kiểu make up mà tây tây như này, chúng ta sẽ tạo khối sâu hơn và rõ hơn so với những kiểu make up Hàn và những kiểu make up thông thường. Mình đã tạo khối xong rồi đấy ạ. Các bạn có thấy là việc tạo khối khiến cho gương mặt của mình thay đổi khá là nhiều không ạ? Tự mình cũng nhận thấy là mũi mình có vẻ cao hơn này, mặt mình có vẻ gầy hơn và góc cạnh hơn nữa. Nó rất phù hợp với cả cái phong cách mình đang mong muốn của cái make up này. Một chút phấn phủ kiềm dầu của Estée Lauder. Phấn này mình khá là thích bởi vì nó có một cái độ lì nhất định, rất phù hợp với cả mùa hè và trong mỏng nữa. Mình sẽ tập trung tan phấn ở phía trong của gương mặt, sau đó là mỏng dần ra phía rìa ngoài. Nếu như các bạn để ý kỹ sẽ thấy là cái gương mặt của mình nó không còn trắng như cái lúc ban đầu mình đánh kem nền không nữa, mà đã bắt đầu tiệp dần màu da rồi. Một chút highlight của L'Oreal. Sản phẩm này có 4 màu liền và ở bao bì thì ghi là sản phẩm bát sáng và cả má hồng nữa. Nhưng mình nghĩ thì sản phẩm này chắc là chỉ phục vụ cho bát sáng sẽ là hiệu quả nhất thôi. Mình nghĩ là mình sẽ mix cả 4 màu vào nhau luôn. Wow, highlight này cũng khá là sáng đấy chứ. Đối với mình thì highlight cũng giống như thời thanh xuân tươi đẹp của chúng ta, bởi vì highlight chỉ ưu ái cho những bạn có làn da đẹp, không có mụn, vết thâm hay là bị lỗ chân lông to hoặc là rỗ, và những người có làn da nhăn nheo. Nên hãy sử dụng highlight khi nào còn có thể để biết là mình vẫn còn tuổi trẻ các bạn nhé. Sản phẩm này có 3 đầu. Đầu thứ nhất đó chính là đầu kẻ, đầu trải và một đầu để tán bột nữa. Đầu tiên mình sẽ trải để xếp nét cho cái phần lông mày của mình vào khuôn đã. Không hiểu sao thì phần lông mày, lông mi của mình thì khá là nhiều, nhưng mà tóc thì lại rất là mỏng, ngang trái đấy. Sau đó sẽ dùng cái đầu bút này để tạo dáng. Phong cách này mình muốn lông mày sẽ xếch hơn và sắc nét hơn. Kéo đuôi dài ra một chút xíu, đuôi lông mày của mình hơi ngắn. Thường thì mình luôn thích là lông mày của mình sẽ nét ở đường phía dưới và tự nhiên ở đường phía trên này, để lông mày đỡ bị cứng. Tan màu một chút xíu, tiếp tục tan ở phía đuôi lông mày. Mascara lông mày. Cây chải mày này rất là hay, khá là nhỏ, dễ để chúng ta tạo kiểu và không bị bết. Ngoài ra thì nó có độ cong sẵn như này nữa, cũng tránh cái việc là để cán cọ len vào da mặt. Dễ dàng để chúng ta có thể xếp nét theo ý muốn. Đây là bên mình đã tạo kiểu rồi và đây là bên chưa. Chúng ta sẽ làm tương tự với bên còn lại. Dùng che khuyết điểm để đi nét lại cho nó nét hơn các bạn ạ. Make up mắt thôi bà con ơi. Đầu tiên đương nhiên sẽ là base mắt. Đây là một sản phẩm mới ra của Luster. Cái này có màu hơi sáng sáng một xíu, khá là cream, có độ che phủ khá tốt. Đầu tiên mình sẽ sử dụng màu cam nút nút trong bảng highlight vừa nãy. Với bước này mình sẽ tan toàn bộ bầu mắt nhé. Cái tông màu này nó sẽ hơi óng nhẹ một chút xíu, một chút ở phía đường mắt dưới nữa. Tiếp theo mình sẽ sử dụng màu đỏ cam trong bảng phấn mắt của Banila. Với tông màu này mình sẽ tập trung nhiều ở đuôi mắt. Đầu tiên sẽ là màu đỏ này. Khi mà nhìn màu đỏ này có nhiều bạn cảm thấy rất là sợ bởi vì nó rực rỡ quá. Thế nhưng mà mình sẽ chỉ cho các bạn cách làm sao để sử dụng màu đỏ này được hợp lý và nó có hiệu quả nhất nhé.
Mình sẽ tan tông màu này ở 1/3 đôi mắt. Vào sâu một chút xíu, thêm một chút xíu nữa, tan đến phần giữa mắt. Càng vào trong thì càng nhạt dần đi, và càng lên trên thì càng nhạt dần đi. Thật từ từ các bạn nhé. Luôn luôn nhớ cho mình là ở những cái bước đánh mắt thế này đừng bao giờ chúng ta quá chặt tay, bởi vì khi đấy màu mắt rất dễ bết. Sử dụng cọ tan để cho màu mắt được nhuyễn hơn. Mẹo của mình là khi chúng ta tan màu mắt thì nên sử dụng một cây cọ để nhấn, để cho màu nhuyễn, và một cây cọ để cho màu tan. Phía mắt dưới nữa này, ở trên như nào, ở dưới vị trí y như vậy. Chúng ta sẽ làm tương tự với ở bên còn lại nhé. Với rất nhiều bạn thì việc tan màu mắt là một cái điều rất là khó khăn. Thế nhưng chẳng có cách nào khác là chúng ta phải luyện tập hàng ngày rồi. Bản thân mình cũng vậy thôi, khi mà mình khám phá ra một cái kỹ thuật mới, hoặc là một cái style, một cái phong cách mới, thì mình cũng phải luyện tập nhiều lần để có thể nhuần nhuyễn được và có thể hiểu được nó hơn. Một palette siêu xinh của MAC khi collab với cả Nico Panda. Ở trong này nó sẽ là những tông màu tím rất là hot trend của năm nay. Ngoài ra còn một tầng ở phía dưới nữa. Đây sẽ sử dụng làm màu má, nhưng với clip này thì mình sẽ sử dụng màu má này để làm màu mắt. Mình sẽ tiếp tục đưa màu tím rượu này vào 1/3 của đuôi mắt, để blend cùng với cả màu đỏ cam lúc trước, tạo độ chuyển màu cho kiểu mắt này. Tiếp tục ở phía dưới một chút xíu nữa. Và để dễ dàng hơn cho cái tông màu này được tan thì mình sẽ sử dụng một cây cọ blend. Tiếp tục với cả màu nâu đất, chúng ta lại bắt đầu vào đuôi mắt. Và lần này diện tích lại nhỏ hơn diện tích của màu trước nữa, một xíu đuôi mắt thôi ạ, để làm điểm nhấn đó. Với kiểu mắt này hoàn toàn tất cả các tông màu mắt đều tập trung hết vào đuôi mắt. Cho một chút đầu mắt bằng một chút nhũ như này, mình bị mắc bệnh kiểu đồng bóng ấy. Sản phẩm nhũ này siêu xinh các bạn ạ. Đó. Dặm một chút ở vùng sáng cho phần đầu mắt được đẹp hơn. Wow. Mình thích những cái hình nhũ thế. Trong lúc đánh mắt như này mình nghĩ là mình sẽ đặt tên cho clip này là trang điểm kiểu quả nho. Mọi người có nhìn thấy giống màu quả nho ạ, màu tím quả nho. Series trang điểm hoa quả. Hôm trước là vừa có trang điểm của cherry rồi, hôm nay thành quả nho. Không biết thành quả gì bây giờ, quả chuối, quả dứa, quả cam, quả quýt. Một cái bút kẻ mắt bằng dạ để kẻ liner cho đôi mắt này. Với kiểu mắt này thì mình sẽ quyết định là kẻ hơi dày một chút ở đầu mắt này và hơi dày một chút ở phần đuôi mắt. Còn ở phần giữa thì mình sẽ kẻ thật là mảnh thôi. Việc đầu tiên sẽ là chám hết cái phần chân mi đã. Phần giữa thật là mảnh. Sau đó mình sẽ cho đầu mắt dày lên một chút xíu. Với kiểu đánh mắt này thì mình nghĩ là mình sẽ cho hơi xếch lên một tí. Dùng màu nâu ở sản phẩm Vanilla này để mình blend vào cái đường liner phía giữa mắt. Việc làm này sẽ giúp cho mắt của chúng ta sâu hơn một chút xíu. Sau đó thì chúng ta sẽ kẹp mi và chút mascara. Đây là bước siêu quen thuộc rồi. Một hàng lông mi giả dài cong để cho cái make up look của mình trở nên lồng lộn hơn. Gân mi luôn luôn là một công đoạn nín thở không kém kể eyeliner. Mình phải cố gắng làm sao để gân mi giả thật là sát với cả đường liner và đường chân mi thật. Trông khác nhau hẳn. Mình bổ sung thêm một chút highlight ở phía xương lông mày, cho xương lông mày nổi bật hơn. Bắt đầu là thấy biến hình khá rồi đấy.
Màu má của NARS màu Love Me Not, và màu này nó khá là nút, khá là tự nhiên thôi, nhưng mà mình sẽ sử dụng nó trước. Mình sẽ sử dụng để giúp cho phần má này của mình ửng lên một chút xíu. Trên thực tế thì mình thấy nó lên rõ hơn là mình tưởng. Mình cảm giác còn đậm hơn cả khi chúng ta nhìn cái màu ở trên cái hộp nữa. Mình nghĩ có lẽ là mình chỉ cần dùng màu này thôi là đủ rồi. Giờ chỉ còn môi mà thôi. Màu son hôm nay mình sẽ lựa chọn là màu Bombshell của Huda Beauty. Đây là màu son cam nút nút, khá là xinh. Với makeup lúc này thì mình sẽ đánh môi dày dày hơn một chút xíu để cho môi được đầy đặn hơn. Tiếp theo là màu son tím mận của Bobbi Brown dòng Close. Đây là tông màu của em Pony làm đại diện đó. Màu tím mận rất là xinh và mình sẽ sử dụng nó để mix với cả cái màu trước này. Trước tiên mình sẽ sử dụng tông màu này ở trong lòng môi. Sau đó là sâu vào ở hai bên khóe môi. Mình cho một chút highlight ở đỉnh môi và đáy môi nữa, để môi được 3D hơn và sống động hơn. Ta-da! Vậy là mình đã vừa hoàn thành xong kiểu makeup tím dịn này. Bây giờ chúng ta sẽ thay đổi tóc tai, vuốt vuốt các thứ. Vậy là mình đã vừa hoàn thành xong tác phẩm này. Mong rằng là cái tutorial này sẽ rất có ích cho các bạn, và kiểu makeup này sẽ giúp các bạn có một ngoại hình sexy hơn, quyến rũ hơn và bí ẩn hơn. Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở clip sau nhé. Bye bye!